Cho nên rằng là các giáo sư tại Harvard đánh giá rất là cao cái đoàn doanh nhân của Việt Nam mình. Nhưng mà cái phòng đầu tiên của Massachusetts của MIT nó là một cái phòng rất là nhỏ, thậm chí nó còn có chuột chạy qua nữa, đông như kiến luôn. Sau một chuyến mà Châu đi học ở Mỹ về thì Châu nghĩ rằng là cái điều mà Châu học được nhiều nhất nó không hẳn là kiến thức đâu, mà Châu sẽ đúc kết cho mọi người qua 5 cái điều sau đây ha. Điều thứ nhất là Châu đi học cùng với một đoàn các anh chị doanh nhân hơn 10 người. Và khi đi với họ là Châu mới thấy được rằng là thực sự cái điều mà ảnh hưởng rất là lớn đến thành công của mỗi người đó, tài năng chắc chắn là phải có nha, nhưng mà Châu nghĩ là cái điều mà sát sao nhất để giúp cho người ta có thể đạt được những kết quả và thành tựu trong công việc đó là tính kỷ luật. Bởi vì khi mà Châu đi với họ suốt hơn 10 ngày trời như vậy thì Châu thấy rằng là người ta rất là bận rộn, doanh nghiệp ta rất là lớn, có những doanh nghiệp 3, 4, 500 nhân sự, có những doanh nghiệp ngàn tỷ, nhưng mà bản thân người ta luôn luôn đúng giờ và không có viện lý do. Không phải rằng là hôm nay tôi bận cái này, tôi bận cái kia, mà tôi gặp những cái hoặc là tôi có cái việc đột xuất này, cái việc quan trọng kia mà ảnh hưởng đến đoàn, hay là ảnh hưởng đến cái việc mà đi trễ hoặc là chậm giờ học vân vân. Họ luôn luôn rất là đúng giờ, đúng từ giờ đi ăn cho đến giờ đi học, cho đến giờ đi chơi và đến giờ thức dậy. Đó là cái điều mà Châu rất là nể và mình học hỏi được rất là nhiều. Và nhờ cái việc mà cả đoàn rất là tôn trọng thời gian cho nên rằng là các giáo sư tại Harvard đánh giá rất là cao cái đoàn doanh nhân của Việt Nam mình qua học lần này. Và thậm chí là các thầy còn chia sẻ là họ có một góc nhìn rất là thay đổi về doanh nhân Việt Nam luôn. Bởi vì họ nghĩ rằng là đa phần doanh nhân Việt Nam mình ấy là tất nhiên là phải giỏi làm ăn rồi, nhưng có thể rằng là cái phần mà phong cách sống cũng giống như rằng là cái phần tri thức nó không có chuẩn mực như vậy. Nhưng mà đoàn này thì đã làm cho họ có một cái góc nhìn rất là khác, và họ rất là hoan nghênh cho những cái chuyến khác, hay là họ có những cái chương trình họ offer cho bên mình. Điều thứ hai mà Châu học được ở đây có nghĩ rằng là lúc trước thì mình cứ nghĩ rằng là mình làm việc đến khoảng 50 tuổi 60 tuổi là mình nghỉ hưu. Nhưng mà qua đây thì cái người mà Châu được tiếp xúc gọi là thường xuyên nhất là giáo sư Thoms, và ông là một người đã hơn 80 tuổi rồi. Nhưng mà từ ngày đầu khi mình đến Boston là đã ra sân bay nè, đón đoàn, rồi thậm chí là còn vận chuyển hành lý giúp cho mọi người. Và đặc biệt là Châu không hiểu đâu ra năng lượng và làm sao họ có thể làm được cái việc rằng là buổi sáng thì họ luôn đúng giờ dậy, rồi hỗ trợ cho các cái chương trình nó diễn ra đúng giờ và nó bài bản đâu ra đó. Sau đó buổi trưa thì thầy còn hỗ trợ cái việc mà tìm một cái chỗ ăn rất là tốt, rất là ngon cho đoàn. Rồi đến buổi chiều là tiếp tục làm việc. Và đến buổi tối của ngày thứ hai là thầy còn đưa ra cảng Boston để ăn những cái món ăn mà gọi là đặc trưng ở đây, những cái món hải sản. Và thầy vẫn là cái người mà hướng dẫn, chia sẻ liên tục. Rồi mà khi mà về nhà thầy thì thầy và vợ thầy chuẩn bị một cái bàn tiệc rất là gọi là rất là thịnh soạn, rất là chỉnh chu, rất là nhiều thứ mà họ chuẩn bị để đón tiếp những doanh nhân Việt Nam. Thì đó là một cái điều làm cho bị bất ngờ, là tại sao một cái người mà đã 80 mấy tuổi như vậy mà họ lại có năng lượng làm việc từ sáng đến tối, gần như là làm liên tục, và với một cái tinh thần rất là chuyên nghiệp, rất là thiện chí, chứ không phải là họ làm việc theo kiểu là làm cho xong. Và bên cạnh đó thì người ta cũng gọi là, dù là cái học hàm học vị người ta rất là cao, là một trong những người top đầu của thế giới rồi, là 150 diễn giả gọi như là lỗi lạc của nước Mỹ, nhưng mà họ rất là khiêm tốn và họ làm việc cống hiến, làm cho mình rất là bất ngờ về cái điều đó. Thì đó là cái tôi nghĩ rằng đó là chắc là mình phải thay đổi lại cái tư duy của mình, là mình nên duy trì cái sự làm việc, cái sự cống hiến và phục vụ lâu nhất có thể, vì điều đó nó sẽ giúp cho mình giữ được cái năng lượng, giữ được cái sự tươi trẻ. Bởi vì ngày nào mình còn học thì ngày đó là mình còn trẻ, đúng không? Mình còn đón nhận cái mới, mình còn thay đổi bản thân để bản thân mình tốt hơn, phát triển hơn. Điều thứ ba vô cùng quan trọng mà Châu học được trong suốt quá trình đi, đó là cái thời gian buổi sáng cái nghi thức đầu ngày nó vô cùng quan trọng. Châu thì Châu ở chung với một chị bạn, thì chị cũng là một doanh nghiệp rất là lớn và ở gần phòng của mấy anh chị khác, cho nên nó là cứ buổi sáng mình đặt chuông 5 giờ sáng mình dậy, để 5 rưỡi mình đi chạy bộ tới 6 rưỡi về, rồi 7 giờ mình ăn sáng, đến 8 giờ là mình đi qua trường là vừa kịp giờ. Nhưng mà luôn luôn là mọi người hẹn nhau 5 giờ sáng chạy bộ, nhưng thường là sẽ có mặt sớm hơn. Và buổi sáng dậy thì thường là cháu sẽ uống nước ấm hoặc là uống nước suối, uống nước lọc, rồi mình sẽ vận động nhẹ nhàng cho cơ thể, rồi bắt đầu thì mình có thể là mình hít thở hoặc là mình khởi động, rồi mình mới đi tập thể dục buổi sáng. Rồi sau đó thì tập thể dục thì mình cũng sẽ được trò chuyện với các anh chị trong đoàn, là những người họ rất là có kinh nghiệm, cũng như là họ rất là tài giỏi. Rồi sau đó thì đến khoảng 6 giờ 6 rưỡi là mình về, rồi mình vệ sinh cá nhân sơ sơ, rồi mình đi ăn sáng và ăn một bữa rất là đầy đủ các dưỡng chất. Rồi đến 8 giờ là mình thay đồ đạc, rồi mình có thể trang điểm, rồi cho chuẩn bị quà tặng. Thì Châu có mang sang 14 cuốn sách là Heritage, là cái cuốn sách mà Châu là chủ biên. Thì đó cũng là một cái điều mà Châu cũng rất là muốn chia sẻ, là cái nghi thức đầu ngày nó sẽ giúp cho mình kiến tạo một cái ngày thật sự rất là năng lượng, rất là hiệu quả
và đặc biệt rằng là gần như là nó sẽ quyết định cho cái hiệu quả công việc của ngày đó luôn. Bởi vì sau khi mình tập thể dục nè, sau khi mình chuẩn bị cho bản thân mình thật là chỉnh chu nè, mình chuẩn bị những cái phần quà rất là đẹp, rất là tâm huyết mà mình đã đầu tư, thậm chí là cuốn sách đó cho đầu tư cả hàng trăm ngàn đô hơn vào đó để tạo ra một cái tác phẩm nghệ thuật. Thành thử ra là mình cảm thấy rất là đầy năng lượng, rồi mình được ăn uống đầy đủ và trang điểm, rồi quần áo đẹp đẽ, rồi mình đến trường đến sớm một chút xíu, mình có thời gian chụp hình đây kia nữa, thì cái chất lượng học tập của mình nó rất là tốt. Ở trong khi đó thì thỉnh thoảng ở Việt Nam thỉnh thoảng là Châu vẫn ngủ nướng, con mình đi học trước rồi mình mới dậy, và có những ngày thì do mình thức đêm quá nên mình dậy trễ. Thực sự là cái ngày dậy trễ mình không có nghĩa là mình ngủ thêm 1 tiếng thì mình có thể tỉnh, là mình có thể khỏe được 1 tiếng đâu, nhưng mà mình vẫn bị mệt mỏi và uể oải. Trong khi đó thì mình ngủ sớm và dậy sớm, cái thời gian đầu ngày của mình nó khoảng 3 tiếng đồng hồ để mình làm tất cả mọi thứ cho bản thân mình trước, cho cái sự đầu tư về sức khỏe và tinh thần của mình trước, thì cái ngày hôm đó đạt hiệu quả cao hơn rất là nhiều. Và Châu có một cái bài chia sẻ đó là cái thang của Eisenhower, đó là có cái việc là thứ nhất đó là việc quan trọng mà không gấp, việc quan trọng mà gấp, việc không quan trọng mà gấp, và việc không quan trọng mà không gấp. Thì trong đó có cái việc đối với Châu và với cái tác giả đó, thì cái việc mình cần lưu tâm nhất đó là việc quan trọng mà không gấp. Tại vì mình rất hay bỏ qua cái này. Thì nghi thức đầu ngày chính là việc quan trọng mà không gấp. Có nghĩa rằng là nó rất là quan trọng, nó quyết định chất lượng cuộc sống của mình, chất lượng sức khỏe, tinh thần của mình trong suốt một ngày dài luôn. Nhưng mà vì nó không có gấp cho nên là rất là dễ mình bỏ qua cái điều này. Và vì vậy cho nên nó là sẽ có rất là nhiều người, trong đó có cả Châu trước đây, và hiện tại thỉnh thoảng là mình cũng hơi dậy trễ đó, là mình không có ưu tiên cho cái việc quan trọng mà không gấp. Và mình nghĩ rằng đó là sáng nay dậy trễ thì thôi sáng sau dậy sớm, hoặc là hôm nay không tập thể dục thì hôm sau mình tập. Tuy nhiên đó là khi mà mình thực sự nhúng bản thân mình vào cái nghi thức đầu ngày một cách trọn vẹn nhất khoảng 2 đến 3 tiếng, và mình ưu tiên cho cái việc là việc quan trọng mà không gấp, mình làm đều đặn đó, thì mình đang kiến tạo một cái phiên bản gần như là tốt nhất của bản thân mình. Vì rõ ràng là trong suốt 10 ngày Châu đi học rồi Châu đi trải nghiệm như vậy, thì chất lượng làm việc, tư duy cũng như là sáng tạo nội dung như vậy nè, nó cao hơn rất là nhiều. Thì đó là cái điều mà Châu tâm đắc nhất trong 5 điều mà hôm nay Châu chia sẻ cho mọi người. Và 2 điều sau thì cái điều cuối cùng cũng là cái điều mà Châu rất là tâm huyết nha. Nhưng mình đến điều thứ tư trước cái đã. Điều thứ tư là khi Châu sang MIT, Massachusetts, thì ai cũng biết đó là một cái giống như là thánh địa về khoa học công nghệ, đúng không? MIT nổi tiếng toàn cầu rồi. Và khi mà đến thì Châu được giáo sư ở đó giới thiệu toàn cảnh về Massachusetts, về MIT, về những cái phân viện của họ, về những cái lĩnh vực họ làm, và họ đưa mình đi tham quan nữa. Ngoài cái việc họ thuyết trình thì họ đưa mình đi tham quan nữa. Thì thật sự là mình rất là ngưỡng mộ, bởi vì cái thành tựu của họ nó quá lớn, nó quá là vĩ mô so với một người bình thường như mình. Tuy nhiên là ở cái đoạn cuối của cái bài thuyết trình của giáo sư đó thì bác có nói ra rằng là nhưng mà cái phòng đầu tiên của Massachusetts của MIT nó là một cái phòng rất là nhỏ, thậm chí nó còn có chuột chạy qua nữa. Thì cái điều này làm cho mình gọi là nó đánh thức vào cái tư duy của mình rất là rõ nét, rằng một cái việc dù nó có lớn như thế nào, nó có hoành tráng như thế nào, nó có giá trị như thế nào, thì nó cũng đều bắt đầu từ những viên gạch đầu tiên rất là nhỏ. Vì vậy cho nên nó là dù hôm nay mình có thể chưa là ai, mình chưa có thành tựu gì, hoặc là mình còn rất là trẻ, chưa có điều kiện gì, thì mọi người cũng yên tâm rằng là tất cả mọi sự vĩ đại đều bắt đầu từ những việc rất là nhỏ bé. Và quan trọng là mình dám bắt đầu, mình dám đầu tư thời gian, công sức và nghiêm túc làm việc bền bỉ cho đến khi thành quả nó xuất hiện. Và điều cuối cùng mà Châu muốn chia sẻ cũng là một cái điều mà Châu rất là tâm huyết. Đó chính là khi Châu đến New York thì ban đầu Châu nghĩ đây là một đại kinh đô, một đại đô thị tầm cỡ nhất thế giới. Và mình chỉ nghĩ rằng là mình đến đây là để mình tận hưởng cái sự xa hoa rồi sung sướng rồi bận rộn. Thực ra không phải vậy. Khi đến New York thì hai bức tranh nó rất là đối lập mà Châu được chứng kiến, nghĩa là dùng từ là trên mặt đất và dưới lòng đất đi nha. Thì trên mặt đất là những tòa nhà chọc trời, những tòa nhà 50 tầng đến hàng trăm tầng, và nó san sát nhau, và dùng một cái từ là nó giàu có vô cùng luôn. Và từ nhà thờ cho đến là thư viện, cho đến là những cái khu công cộng đầu tư rất là đâu ra đó, rất là hoành tráng. Và những tòa nhà chọc trời thì rất là văn minh, rất là phát triển. Có một cái ấn tượng của Châu là thường ví dụ như Châu đến những thành phố lớn thì mình sẽ vào những cái cửa hiệu lớn để mình gọi như là, hoặc là mình mua một cái món kỷ niệm, hoặc là mình gọi là mình thưởng thức cái sự xa hoa ở đó đi. Nhưng mà đến Tiffany & Co ở New York đối diện với lại Trump Tower thì thực sự là mình bị ngợp không dám vô luôn. Một cái building rất là cổ kính, giống như một cái lâu đài vậy đó, rất là lớn, và nhìn vào nó quá xa hoa tráng lệ, toàn là vàng với kim cương thôi. Tuy nhiên bước xuống lòng đất là một thế giới hoàn toàn khác liền.
Xuống lòng đất á, là người đông như kiến luôn, đi tàu điện ngầm là phương tiện công cộng á, thì rất là đông, chen chúc, thậm chí là nó dơ và nó hôi kinh khủng luôn. Nó khó khu nào ở Sài Gòn nó dơ và nó hôi cỡ vậy. Và cái điều đó làm cho mình tỉnh thức rất là nhiều, và đối với mình đây là cái điều quan trọng thứ hai trong cái chuỗi ngày mà mình trải nghiệm cái chuyến đi này. Mình xác định là nếu ngày hôm nay, trong những năm tới này, trong khoảng 3 năm tới, mình không thật sự nỗ lực để mình trở thành một người thành công, mình bước vào một cái môi trường mà mình đủ năng lực, nội lực và tất cả mọi thứ, thì chắc chắn rằng cái khả năng mình rớt vào cái nhóm còn lại rất là cao. Và cái nhóm số đông đó thì rất là vất vả, chen chúc, nhưng mà họ chỉ cùng lắm là đủ sống thôi. Họ cũng làm việc 10, 12, thậm chí 15 tiếng một ngày, nhưng mà không có quá nhiều cơ hội để cho họ có thể bứt phá được. Và đó là cái hồi chuông đánh vào cái gọi là cái con người lười biếng, cái con người mà trì hoãn bên trong mình, rằng là mình phải buông bỏ cái sự trì hoãn, buông bỏ cái sự mong muốn là sung sướng an nhàn để mà mình tích cực. Tất nhiên là vẫn phải trau dồi và vẫn phải tìm được điểm cân bằng trong cuộc sống để có một cuộc sống chất lượng cao. Tuy nhiên là mình phải nỗ lực rất là nhiều, một cách rất là nghiêm túc và bài bản, đầu tư cho trí thức, đầu tư cho tất cả những sản phẩm từ ăn uống cho đến mình sử dụng vân vân. Nó phải nuôi dưỡng cái cơ thể của mình, cái tâm trí của mình, cái trí thức của mình một cách tối ưu nhất để mình có thể phát triển và mình có thể bước vào cái nhóm tinh anh. Thì đó cũng là cái lời chúc dành cho tất cả mọi người, rằng là chúng ta còn có cơ hội. Và đó là một điều rất là tuyệt vời cho dân tộc Việt Nam thời điểm hiện tại. Đất nước của mình đang phát triển rất là nhanh, rất là tốt, và chúng ta đều bình đẳng với nhau trong cái việc là chúng ta có cơ hội. Tại vì những ông lớn sau này khi vào đây rồi á, thì mình khó mà xoay trở lắm. Và đặc biệt đó là bạn biết đó, cơ thể con người là sinh học mà, Châu làm về ngành này, mình lão hóa theo thời gian, cho nên nó là càng về sau thì cái sự tinh anh của mình, cái sức khỏe của mình, nó có thể là nó sẽ giảm nhiều hơn là nó tăng. Thành thử ra là ngày hôm nay chính là cái lúc mà mình ở trạng thái tốt nhất để mình có thể làm mọi thứ tốt nhất. Hãy trân trọng ngày hôm nay và hãy làm cho mọi thứ nó trở thành cái tiền đề, cái sự khởi đầu hay là cái sự tiếp diễn một cách đầy năng lượng, mạnh mẽ. Chúc cho mọi người cũng như là tất cả chúng ta sức khỏe nè, sự minh triết và có một cái tinh thần kiên định, nỗ lực không ngừng để mình phát triển nha.